Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Dịp Tết ấy thì thường mình thích bảo quản đồ ăn trong tủ lạnh để có sẵn khi mà khách tới mình có thể đãi khách. Thì chả lụa là một trong những món mà Diễm thấy rất là ngon. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức món chả lụa ớt xanh. Món chả lụa này thì làm đơn giản lắm, và khi ăn á, có phần ớt xanh cay cay nè, cộng thêm lỗ tai heo đó, có phần sụn giòn sần sật, rất là ngon luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món chả lụa ớt xanh này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi pha cái gia vị để mình ướp vào trong thịt. Diễm có 20g đường, cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. 8g bột nêm gà. Bột nêm gà đó thì Diễm dùng hiệu Knorr, nếu mà mình không có thì mình dùng cái bột nêm thường cũng được. Tiếp theo mình có 25g tinh bột khoai tây. Nếu mà không có tinh bột khoai tây, mình thay bằng tinh bột bắp hoặc là tinh bột năng. Tiếp theo Diễm có 4g bột nổi. Nếu mà mình không thích ăn bột nổi nhiều thì mình cho 3g cũng được. Bột nổi này là bột nổi mình dùng làm bánh thôi, mình mua ở trong siêu thị là có ha. Về nước á, thì mình cho 75ml và nước thiệt là lạnh ha. Nếu nhà không có nước lạnh thì mình để nước trong tủ lạnh á, cho nó lạnh rồi mình hãy cho vào. Nước mắm á, thì mình cho 30ml, Diễm cân á, là 36g. Dầu ăn á, thì mình cho 60ml nha. Mỗi muỗng canh dầu ăn là 12g. Đó, mình thấy bột nổi á, nó hoạt động tốt là khi mình cho nước vào nó sẽ sủi bọt lên. Mình khuấy cho cái hỗn hợp gia vị này nó thiệt là đều ha. Sau khi đều rồi, để sang một bên. Bây giờ Diễm đi giới thiệu về thịt. Để làm cho nhanh gọn nhẹ thì Diễm dùng thịt heo xay sẵn. Còn nếu mà mình mua thịt nguyên khối á, thì mình mua thịt vai nè ha, thịt đùi hay là thịt ba rọi đều được. Lượng mỡ trong hộp thịt này là 9% và mỗi hộp này nó 400g. Cái công thức này thì mình cần 800g thịt, tức là 2 hộp nha. Và mình lưu ý thịt phải là thịt tươi, tức là chưa có qua đông đá. Thường ở Na Uy á, nếu mà thịt đã qua đông đá nó sẽ ghi ở ngoài sau cái bao bì. Tại vì nếu mà thịt nó đã đông đá rồi, nó đã đông rồi nó sai bán á, thì khi mà mình làm thì chả không có thể nào mà dai được. Mình cho thịt vào trong cái túi ni lông ha. Cái túi á, thì Diễm dùng cái hiệu này. Dung tích của cái túi á, là 6 lít. Mình dùng cái túi to chút thì mình dàn thịt ra đó, nó mỏng á, mình để tủ đông đá nó sẽ nhanh đông hơn. Cho 800g thịt vào túi rồi thì Diễm lấy cái hỗn hợp gia vị đó, mình cho liền vào. Thịt mua về nếu mà mình không làm liền thì mình cứ cất tủ lạnh ha. Mình giữ cho cái thịt nó lạnh thì lúc nào mình làm cái chả lụa nó cũng dai, nó giòn. Cho gia vị vào thì mình bóp thiệt là nhanh nha. Cho cái gia vị á, nó thấm đều vào trong thịt là được, đừng có bóp lâu. Sau khi mà mình thấy thấm đều hết thì mình dàn thịt ra cho mỏng. Cái độ dày nó khoảng 1cm là được ha. Rồi mình cột bịch lại. Và bây giờ mình mang cái thịt này á, mình cất vào trong tủ đông đá. Thời gian á, là từ 3 cho tới 4 tiếng. Mình thấy thịt nó đông cứng, nhưng mà khi mà mình bẻ nó vẫn còn mềm mềm. Như vậy thì Diễm thấy quết rất là dễ dàng. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị phần lỗ tai heo. Diễm có một cái lỗ tai heo này, Diễm cân á, thì nó khoảng 130g ha. Lỗ tai heo thì mình cạo cho thiệt sạch nha. Mình dùng dao lam hoặc là mình dùng cái dao nhỏ mình cạo, mình rửa. Sau đó mình sẽ lấy một cái nồi nè, mình cho lỗ tai heo vào. Tiếp theo Diễm có 30g hành tím mình cắt lát ha. Cái này là một củ hành tím to. 3 tép tỏi là 10g, mình cũng cắt ra thành lát như vậy. 10g gừng mình cũng cắt lát, mình gọt vỏ nha. Như vậy thì khi mà mình nấu nó ra được thơm hơn. Rồi Diễm cho thêm 1 lít nước ha. Tiếp theo mình cho 1/2 muỗng cà phê muối. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi lỗ tai heo này lên bếp và mình nấu cho nó chín, nó mềm. Mình cứ bật lửa lớn và khi mà nước sôi á, thì mình hạ xuống lửa trung bình. Hoặc là mình giữ làm sao á, cho nước lúc nào nó cũng sôi nhẹ. Thì tùy mình thích ăn mềm hay là ăn cứng đó. Diễm thấy một cái lỗ tai heo á, với cái phần sụn như vậy thì mình luộc 30 phút á, là vừa ngon. Hoặc là mình có thể kiểm tra ha, mình dùng chiếc đũa đó mình xiên vô. Nếu mình xiên mà nó xiên qua được cái phần sụn á, như vậy là đạt. Lấy lỗ tai heo ra thì mình ngâm liền vào trong thau nước lạnh nha, khoảng 15 phút. Cho phần da nó săn lại, khi mà mình ăn á, nó có cái độ dai, độ giòn ngon hơn. Lỗ tai heo nó nguội rồi thì Diễm lấy ra. Bây giờ mình cắt nhỏ nha.
Cái lỗ tai heo này thì Diễm chia ra làm 3. Sau đó mình cắt ra thành từng miếng, nó có độ dày khoảng 1,5 cho tới 2 mm là được. Mình cắt to quá thì lúc mà mình cắt cái miếng chả ra nó không đẹp, còn nếu mà mình cắt nhuyễn quá thì mình ăn nó cũng không có ngon. Sau khi cắt xong thì Diễm cân lại được ở đây là 110g ha. Cái lượng lỗ tai heo này nó từ 100 cho tới 120g là vừa đủ. Diễm nêm vào đây 1g muối là 1/5 muỗng cà phê, 2g đường là 1/2 muỗng cà phê, 1g bột nêm gà là 1/5 muỗng cà phê. Và Diễm có thêm 2g bột hành. Nếu mà mình không có bột hành, mình có thể thay bằng hành phi, hoặc mình thay cái dầu mà hồi nãy mình nêm trong cái gia vị bằng cái dầu hành ha. Chứ mình đừng có nêm hành tươi, tại vì hành tươi làm cho cái chả mình giữ không có được lâu. Mình cho thêm tí xíu tiêu nha, nếu mà có tiêu trắng thì cho càng tốt, tại làm cho cái chả nó trắng hơn đó. Rồi mình bóp cho cái gia vị nó thấm vào trong cái lỗ tai heo. Làm như vậy thì lỗ tai heo nó vừa đậm đà mà nó khử được cái mùi không có bị hôi. Về ớt thì Diễm dùng cái loại ớt này. Nó giống như là ớt sừng nhưng mà nó màu xanh. Nếu mà mình thích cay thiệt cay thì mình dùng ớt hiểm xanh cũng được. Hai cái trái ớt này thì Diễm cân được 50g. Mình cắt bỏ cái cuống và mình cũng bỏ cái phần hột bên trong luôn nha. Tại vì cái hột khi mà mình ăn nếu mà mình để nguyên trong cái chả ăn nó lạm xạm không có ngon. Sau khi lấy hột xong rồi thì mình cắt ra thành từng miếng ha. Mình cắt vừa đủ thôi nha. Diễm canh cái độ dày của nó thì chắc cũng khoảng 1cm là được. Thịt này thì Diễm đã để trong tủ đông đá được 3 tiếng rưỡi rồi nè. Mình thấy ha, ở ngoài rìa thì nó cứng lắm, nhưng mà ở trong thì nó vẫn có độ mềm dẻo. Đó, như vậy. Thì mình quết đó Diễm thấy vừa dễ, chứ mà cứng quá thì khi mà mình quết nó sẽ mất thời gian hơn. Mình bẻ thịt nhỏ nha, rồi mình cho vào trong cái thau để mình ngoan mình đi quết nè. Đầu tiên thì mình bật cái tốc độ mà nhỏ nhất luôn, tức là mình chỉ bật lên cho cái máy nó chạy thôi, tại vì thịt lúc này nó rất là cứng. Mình để cho nó chạy nhẹ như vậy để nó đánh cho thịt nó tơi ra tí xíu. Rồi sau đó khoảng 30 giây mình sẽ tăng lên cái tốc độ nhỏ nha, và mình sẽ quết ở cái tốc độ nhỏ này trong vòng 2 phút. Cái thời gian quết chả thì Diễm thấy mình nên canh cho nó chính xác, tại vì Diễm làm từ hồi đó giờ luôn, cứ đúng theo cái thời gian này thì lúc nào cũng thành công. Sau 2 phút quết ở cái tốc độ thấp nhất đó thì mình thấy thịt nó bắt đầu tơi ra, nhưng mà nó vẫn còn đông đá và rất là lạnh luôn. Thì lúc này mình sẽ tăng máy lên tốc độ trung bình, nhưng mà khoan hãy bật tốc độ trung bình liền, mình sẽ để cái số 1. Đó, để cho giống như tại thịt nó còn rất là cứng, nếu mà mình bật liền cái tốc độ trung bình thì cái máy nó rung lắc nhiều lắm. Diễm đợi khoảng 30 giây lúc đó Diễm mới tăng từ từ lên cái tốc độ trung bình là Diễm để số 3. Và mình quết ở cái tốc độ trung bình này tổng cộng thời gian là 5 phút. Sau 5 phút thì mình thấy thịt nó đã dẻo như vậy, nhưng mà nó chưa có nhuyễn ha. Cái này nếu mà mình thích ăn nem nướng thì Diễm thấy mình quết như vậy là mình lấy ra mình ăn nem nướng được nè. Nhưng mà để làm chả thì mình sẽ quết thêm. Thì lúc này mình bật máy lên cái tốc độ cao nhất và mình quết 5 phút nữa nha. Tổng cộng cái thời gian là 12 phút thì rất là chuẩn luôn. Lúc này thịt nó sẽ nhuyễn, nó dẻo thành giò sống và thịt nó vẫn còn rất là lạnh. Mình lấy cái đồ quết đó, mình quết thịt xuống ha, trên cái thành của cái thau nè. Nhìn thành của thau mình thấy nó sẽ động hơi nước ra như vậy, chứng tỏ là thịt nó còn rất là lạnh luôn. Diễm sẽ lấy lỗ tai heo đó, mình cho vào. Rồi mình cho ớt xanh đã cắt vào luôn. Khi cho lỗ tai heo và ớt xanh vào thì mình bật máy lên cái tốc độ cao nhất và mình quết thêm 20 giây nữa thôi nha. Mình đừng có quết lâu, tại vì nếu mà mình đánh lâu mạnh quá thì làm cho ớt nó bị nát ra đó, không có ngon. Cái này giống như là mình trộn cho nó đều thôi. Đó, vậy là mình đã quết xong chả lụa rồi, làm nhanh gọn lắm. Và khi lấy ra đó mình nên trộn lên tí xíu ha, cho ớt và lỗ tai heo nó đều, tại vì thường ở bên dưới cái thau đó, cái giò sống ở dưới nó chưa có ớt với lỗ tai heo. Trộn đều xong rồi thì mình đi gói chả liền luôn nha. Diễm lấy cái màng bọc thực phẩm nè, rồi Diễm chia thịt ra. Cái công thức này thì mình làm 2 cái đòn chả,
Mỗi đòn cái lượng thịt nó khoảng 570 gram. Nếu mà ớt xanh với lỗ tai heo nó nằm ở ngoài nhiều thì mình tém vô cho nó nằm ngay giữa nha. Như vậy thì khi mà mình cắt cái miếng chả ra nhìn nó sẽ đẹp hơn. Rồi mình túm cái màng bọc thực phẩm lại nè. Sau đó mình sẽ túm hai đầu. Rồi mình lăn cái cây chả này. Như vậy thì mình rất là dễ tạo hình cây chả nó tròn và nó cũng chắc nữa. Đó, mình lăn chừng vài lần cho nó căng ra. Vậy là xong. Mình dùng lá chuối để mình gói cho chả nó thơm thì lá chuối Diễm trần sơ qua dưới nước đó, vì vậy nó hơi ra cái nhựa màu trắng ha. Và cái kích thước của lá chuối là 25 x 30 cm nha. Mình để cái mặt bóng lên trên rồi mình cuộn lại thôi. Mình đã định hình cái cuốn chả bằng cái màng bọc thực phẩm á, vì vậy rất là dễ. Và lá chuối á, mình trần sơ thì nó dẻo đó, khi mà mình gói nó không có bị rách. Bên đây lá chuối mắc đó, vì vậy Diễm chỉ gói một lớp như vậy thôi. Sau đó Diễm lấy cái giấy nhôm đó, nó có kích thước là 30 x 45 cm, Diễm bọc ra ở bên ngoài. Mình bọc một lần gì thôi rồi mình mang mình hấp rất là nhanh gọn luôn, không cần phải cột hay là cần nhiều lá chuối. Nếu mà mình không có lá chuối đó thì mình có thể dùng giấy nướng bánh đó, mình gói chả cũng được luôn nha. Cuộn lại thì mình túm hai đầu. Vậy là xong, mình không có cần cột gì đâu. Và Diễm có ghi cái kích thước của lá chuối và cái giấy nhôm rất là rõ, tại vì nếu mà mình gói dày quá thì cái thời gian mà hấp cho chả chín nó sẽ khác nha, nó sẽ lâu hơn. Đó, Diễm cho hai cái đòn chả vào trong cái sửng tre. Và mình sẽ bắt lên lúc mà nước chưa có sôi nha, tức là nước nguội á. Để lên rồi mình mới bật bếp, thì lúc mà bật bếp thì mình để cái lửa lớn nhất để mình nấu cho nước nó sôi. Mình hấp chả lúc mà nước nguội như vậy làm cho cái đòn chả nó chắc á, nó dai hơn, nó không có bị phồng. Đối với bếp điện từ á, thì Diễm nấu khoảng chừng 3 tới 4 phút là nước nó sôi à. Nước sôi là mình thấy á, hơi nước nó tỏa lên rất là nhiều. Lúc này mình sẽ hạ xuống lửa trung bình và mình hấp ở cái lửa trung bình này thêm 30 phút nữa là đòn chả lụa chín. Tức là từ lúc nước sôi mình hấp thêm 30 phút ha, thì Diễm thấy thời gian rất là chuẩn luôn. Nếu mà mình hấp ít quá thì có thể ở trong giữa miếng chả nó không chín, nếu mà mình hấp lâu quá thì chả nó bị khô. Sau 30 phút thì Diễm lấy chả ra khỏi cái nồi nước và mình để ở đây cho chả nó nguội nha. Tại vì bây giờ nếu mà mình khui ra đó thì sẽ làm cho chả cái màu nó bị sậm lại, nó không có trắng. Bây giờ cũng trễ rồi đó, vì vậy Diễm để ở đây, sáng hôm sau Diễm mới mở cái đòn chả ra. Còn nếu mà mình để nguội thì khoảng chừng 3-4 tiếng mình mở ra là được. Để bảo quản chả được lâu thì khi mà chả nguội đó, mình lấy cái giấy nhôm ra rồi mình bọc bằng màng bọc thực phẩm lại nha, cho thiệt là kín, và mình cất vào trong ngăn mát của tủ lạnh được hơn 1 tuần luôn. Để Diễm cắt ra cho mình xem thử ngay giữa của cây chả luôn. Mình thấy cây chả chín kỹ nè, mà không hề bị khô. Chả mình làm tại nhà nó vẫn có độ dai giòn, ngon không thua gì ngoài tiệm hết. Quan trọng là mình giữ cho thịt nó thiệt là lạnh nè, và mình quết đủ thì cái miếng chả lúc nào cũng ngon. Chả này Diễm thấy mình đừng có cắt mỏng mà mình phải cắt thành từng miếng đó, ăn một miếng cục bự bự như vậy nó mới ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm thành công món chả lụa ớt xanh này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.